Hi, mình là Quang Em Mobile, một người khách đáng yêu đã gửi cho mình cây máy này. Nó đang ở tình trạng cần cấp cứu gấp. Đây là bên Xiaomi 11 Ultra, bây giờ mình đã tháo nó ra ngoài. CPU Snapdragon 888 của Qualcomm. Do CPU bị quá nhiệt nên máy không thể khởi động được. Tiếp theo, mình sẽ tiến hành thay thế CPU. Main đã được đặt lên thớt. Bây giờ sẽ tiến hành gỡ keo. Quá trình gỡ keo này sẽ giúp lấy CPU ra một cách dễ dàng. Việc thay thế CPU Qualcomm này khá phức tạp. CPU này khá nhạy cảm với nhiệt độ cao, dễ bị ôm nhiệt và có thể bị hỏng. Ngoài ra, nó còn dễ bị biến dạng, gây ra tình trạng đứt mạch bên trong. Điều này có thể làm hỏng CPU, các mạch bên trong dễ bị đứt. Mình sẽ tiến hành gia nhiệt CPU ở khoảng 200 độ để làm nóng trước. Sau đó sẽ tăng lên 350 độ và dùng gió mạnh để gỡ CPU ra, rồi mình sẽ tháo nó ngay. Làm như mình này đảo đảo như răng lạc vô. Đây này. Đảo lạc điều vào không nó cháy là mất ăn. Bây giờ bắt đầu tháo các bộ phận khác. Tháo nắp trên trước. Đây là RAM 12GB. RAM đã được tháo ra dễ dàng. Ok, CPU cũng đã được tháo ra. Bước tiếp theo là loại bỏ keo còn lại. Quá trình này sẽ làm nhanh, không cần chi tiết. Bước này là để làm sạch keo trên CPU. Sau khi gỡ keo xong, chúng ta có thể tiến hành các bước lắp đặt tiếp theo. Quá trình lắp đặt phải cẩn thận, loại bỏ keo cần làm nhanh. Nếu làm quá chậm và ở nhiệt độ thấp, CPU sẽ dễ bị hỏng. Bây giờ sẽ tiến hành lắp lại CPU. Ok, CPU đã được thay thế hoàn tất. Tiếp theo, mình sẽ thử bật máy. Nếu máy hoạt động ổn, mình sẽ hoàn thiện nắp lưng và lắp các bộ phận còn lại. Như vậy là đã hoàn tất sửa chữa máy. Ok, máy đã khởi động lên. Quá trình sửa chữa máy đã hoàn tất, máy đã hoạt động bình thường trở lại. Được rồi, dừng video tại đây. Nếu bạn có điện thoại cần sửa chữa, hãy liên hệ với mình nhé. Bye, mãi yêu ngu ngu ngu.